Xin chào mọi người, mình tên là Thảo. Chủ đề của video ngày hôm nay nói về các kiểu người lái xe máy ở Việt Nam. Đây là một chủ đề khá thú vị, vậy nên chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và phân tích, tìm ra điểm khác biệt giữa các kiểu người này là gì nha. Cùng bắt đầu thôi nào. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về khái niệm đầu tiên nha. Đây là một khái niệm rất thú vị mà các bạn sẽ bắt gặp người Việt Nam sử dụng rất là nhiều. Đó là Ninja Lead. Vậy thì Ninja Lead là gì? Trước hết, chúng ta sẽ cùng nhau quan sát bức hình ở trên màn hình. Ở trong bức hình này, các bạn có thể thấy có hai người phụ nữ và họ đều trùm kín từ trên xuống dưới. Chúng ta sẽ tập trung vào người phụ nữ bên này nha. Người phụ nữ này mặc áo khoác dài, đeo kính râm, đeo khẩu trang, mặc váy chống nắng và đeo cả găng tay nữa. Các bạn có thắc mắc rằng tại sao khi ra ngoài đường họ lại phải che chắn nhiều như vậy không? Lý do là bởi vì thời tiết ở Việt Nam rất là nắng nóng và nhiều khói bụi nữa, đặc biệt là khi các bạn tham gia giao thông. Vì vậy, để bảo vệ sức khỏe và làn da của mình thì phụ nữ Việt Nam thường sẽ che chắn rất là cẩn thận khi ra ngoài đường. Và nhìn vào hình ảnh này, các bạn có thấy gì quen thuộc không? Đúng rồi đó, chính là hình ảnh những ninja ở trong các bộ phim hoạt hình Nhật Bản. Vậy thì khái niệm Ninja Lead, ninja là chỉ một người trùm kín như trong phim, còn Lead chính là tên của một loại xe máy phổ biến ở Việt Nam. Ninja Lead chính là một cách gọi vui mà mọi người sẽ dùng để chỉ những người phụ nữ trùm kín mít khi tham gia giao thông ở trên đường đó. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau qua khái niệm thứ hai nha. Ở khái niệm này, chúng ta sẽ tìm hiểu về các bạn học sinh lái xe đạp điện. Xe đạp điện là một phương tiện rất là phổ biến đối với học sinh ở Việt Nam, đặc biệt là học sinh cấp 2 và cấp 3. Quan sát ở trong hình, các bạn có thể thấy chiếc xe ở ngoài rìa này chính là xe đạp điện. Còn hai loại xe ở trong này tuy là nhìn chúng giống với lại chiếc xe ở ngoài rìa, nhưng mà một điểm khác biệt, đó chính là hai chiếc xe ở bên trong này không có phần bàn đạp giống như chiếc xe ở ngoài. Nếu như không có bàn đạp thì chỉ được xem là một chiếc xe máy điện mini thôi. Chiếc xe ở ngoài rìa này mới chính là xe đạp điện. Chúng ta sẽ tập trung vào chiếc xe ở ngoài rìa này nha. Đối với việc sử dụng xe đạp điện thì các bạn học sinh cũng nên đội nón bảo hiểm để đảm bảo an toàn cho bản thân. Nón bảo hiểm chính là cái nón màu hồng như trong hình mà các bạn thấy. Vậy thì tại sao loại xe này lại được các bạn học sinh ưa chuộng như vậy? Xe đạp điện là một loại xe nhỏ, có một cục pin rất to ở khu vực thân xe. Và khi muốn sử dụng thì chúng ta sẽ sạc điện cho nó. Còn về công dụng của hai chiếc bàn đạp thì tương tự như đối với các loại xe đạp thông thường, thì hai bàn đạp này sẽ dùng để hỗ trợ đạp xe di chuyển khi chúng ta bắt gặp phải vấn đề là xe bị hết điện. Rất tiện lợi, nhưng mà nếu như xe bị hết điện thì lúc đạp cũng sẽ rất khó khăn đó. Nếu như ở Việt Nam, các bạn sẽ bắt gặp các em học sinh sử dụng loại xe này để đi học, để đi về rất là nhiều ở ngoài đường. Các bạn sẽ dễ dàng bắt gặp hình ảnh các bạn học sinh chạy theo từng nhóm hoặc là dàn hàng ra ngoài đường. Điều này là không nên một chút nào, tại vì nó không bảo đảm an toàn cho bản thân của các bạn và còn vi phạm luật giao thông nữa.
Vậy nên nếu các bạn có cơ hội sử dụng xe đạp điện thì hãy nhớ đội nón bảo hiểm và chạy thẳng hàng thẳng lối nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về khái niệm người lái xe chở cả gia đình nhé. Như các bạn đang thấy ở trong hình, đây là người lái xe đang chở cả gia đình tham gia giao thông. Đây là hình ảnh rất là quen thuộc và dễ dàng bắt gặp khi tham gia giao thông ở Việt Nam. Thông thường, người lái xe sẽ là bố, vì đàn ông có sức khỏe tốt hơn nên có thể dễ dàng kiểm soát được chiếc xe khi chở nặng. Nếu như cả nhà cùng đi chung thì thông thường mẹ sẽ ngồi ở rìa ngoài cùng và tiếp theo đó là các con nhỏ sẽ ngồi ở giữa. Và có thể rằng các bạn sẽ thắc mắc tại sao lại chở nhiều người như vậy trên một chiếc xe. Lý do chính là vì chi phí để mua một chiếc xe ở Việt Nam so với một hộ gia đình thông thường cũng khá là cao, nên nhiều gia đình chỉ có duy nhất một chiếc xe thôi. Vì vậy nếu như muốn chở cả gia đình, vậy nên nếu muốn cả nhà đi chung thì chúng ta chỉ còn cách là chen chúc trên một chiếc xe như vậy thôi. Điều này tuy phổ biến nhưng theo luật thì hoàn toàn sai nha. Tại vì chúng ta không nên chở quá nhiều người trên một chiếc xe máy. Điều này rất nguy hiểm khi tham gia giao thông. Các bạn hãy nhớ tuân thủ về số lượng người trên một chiếc xe khi tham gia giao thông ở Việt Nam nhé. Kế tiếp, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về tài xế lái xe công nghệ. Vậy thì tài xế xe máy công nghệ là gì? Như trong hình, các bạn thấy đây chính là một người tài xế xe máy công nghệ. Xe máy công nghệ chúng ta có thể hiểu đơn giản là việc đặt xe qua các ứng dụng hoặc là trên trang web. Phổ biến nhất là trên các ứng dụng. Như ở trong hình thì chúng ta có một ứng dụng rất nổi tiếng và phổ biến ở Việt Nam, đó chính là Grab. Nếu như các bạn qua Việt Nam để tham quan và du lịch, muốn đặt xe thì chỉ cần tải ứng dụng và thực hiện một vài bước đơn giản là đã có thể đặt được chuyến xe cho mình rồi. Ngoài việc chở khách thì tài xế xe máy công nghệ còn làm rất là nhiều các cái dịch vụ khác như là giao đồ ăn và vận chuyển hàng hóa. Ở Việt Nam, các bạn không cần phải nói hết một từ dài như là tài xế công nghệ. Như vậy sẽ rất là mất thời gian. Các bạn chỉ cần gọi tắt bằng tên của hãng mà các bạn sẽ sử dụng cái dịch vụ của họ. Ví dụ như ở đây chúng ta có Grab thì các bạn chỉ cần nói rằng tôi muốn đặt Grab là mọi người hầu như sẽ hiểu rằng bạn muốn đặt một chuyến xe qua app, ngắn gọn và nhanh chóng hơn liền, đúng không? Về kiểu người lái xe tiếp theo, chúng ta sẽ có kiểu người lái xe chở theo thú cưng. Thì như trong hình, mọi người có thể thấy đây là một chiếc xe máy điện, không phải xe đạp điện đâu nha, vì nó không có hai bàn đạp. Người phụ nữ ở trong bức hình này đang chở theo hai chú chó. Thực ra việc này không đúng so với luật giao thông, nhưng mà nếu như muốn nhanh gọn thì thường mọi người ở Việt Nam sẽ chở thú cưng theo cách là chỉ để chúng lên xe và chở đi thôi. Ở Việt Nam, thú cưng thường sẽ không được nhốt vào lồng mà chúng sẽ thường được cột dây ở cổ để có thể dễ dàng dắt đi. Mọi người sẽ thường vận chuyển chúng theo cách này để nhanh chóng và tiện lợi nhất. Nhưng mà theo ý kiến của mình thì chúng ta vẫn nên có một chiếc lồng để bỏ các bé vào, vừa để an toàn cho các bé mà cũng an toàn cho mọi người xung quanh nữa. Và cuối cùng
chúng ta có kiểu người lái xe vận chuyển mọi thứ luôn. Ở Việt Nam, xe máy chắc chắn là một loại phương tiện rất là phổ biến tại vì sự tiện lợi của nó, và họ dùng xe máy để vận chuyển rất là nhiều thứ, bất cứ thứ gì mà họ muốn, không kể là to hay nhỏ. Như trong hình, các bạn có thể thấy bác này đang vận chuyển rất là nhiều chai nhựa. Nếu như vận chuyển hàng hóa theo cách này thì chắc chắn là cũng không đúng theo luật giao thông luôn. Một số người lớn tuổi tuy họ có thể hiểu được luật giao thông không hề cho phép điều này, nhưng mà vì cần kiếm tiền nên họ thường sẽ ưu tiên những sự tiện lợi của việc vận chuyển như thế này hơn. Lý do chính là bởi vì giá tiền khi thuê các phương tiện khác để vận chuyển hàng hóa sẽ cao hơn so với lại việc sử dụng xe máy. Nhưng bên cạnh đó thì việc vận chuyển hàng hóa cồng kềnh như thế này sẽ rất là nguy hiểm đối với lại những người tham gia giao thông khác và đối với cả chính bản thân người lái xe nữa. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong các kiểu người lái xe ở Việt Nam rồi. Không biết là các bạn đã tìm ra được sự khác biệt của mỗi kiểu chưa? Nếu như còn chưa rõ ở điểm nào thì các bạn hãy chịu khó coi lại video một lần nữa để nắm chắc hơn những thông tin và ghi chú ở trong sổ tay của mình nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo nha.